Dan ini juga salah satu contoh bahwa Vietnam memang terkenal dengan kekentalan dalam hal keramah tamahan dan juga persahabatan mereka sebagai satu rumpun Asia Tenggara. Ya, memang ini berlangsung di tahun 2022, tapi memang kita menyebutnya adalah SEA Games 31 Vietnam 2021 yang memang rencananya dilakukan di bulan Desember 2021. Akibat pandemi ditunda dan baru bisa berlangsung di bulan Maret tahun 2022 ini. Nah, kalau kita lihat memang 30 episode sebelumnya dimenangkan oleh Thailand sebanyak 13 kali, Indonesia 10 kali, Malaysia 2 kali, kemudian Filipina 2 kali, Birma kala itu masih bernama Birma 2 kali, dan Vietnam 1 kali. Ya betul, dalam setiap cabang olahraga. Dan kalau kita juga berbicara dalam konteks sepak bola contohnya adalah salah satu keberhasilan mereka dalam menciptakan kesebelasan Vietnam menjadi salah satu yang terkuat di Asia Tenggara. Ya, kita lihat dulu bagaimana ini tari teratai ya, yang bisa dikatakan salah satu bagian dari chapter pertama, yaitu Vietnam bersahabat. Atau bisa dikatakan selamat datang di Vietnam, yang ini menandakan bahwa selamat datang di Vietnam untuk seluruh atlet yang hadir. Dan juga menggunakan satu hal yang spesial, yaitu sebuah teknologi laser dengan augmented reality dan juga extended reality. Yang bisa dikatakan ini simbol 40 cabang olahraga nanti akan terlihat, dan juga terakhir akan ada lukisan Dong Hon. Ini sesuatu yang memang saat ini sudah terlihat ya, bahwa di era saat ini laser ini akan menjadi sebuah tontonan yang sangat menarik sekali ya Bung Doni. Iya betul, dan yang satu hal yang menarik juga adalah ini menunjukkan tentunya adalah sebagai simbol, ya, simbol-simbol dalam arti bahwa memang ada cahaya terhadap sebuah spirit kebersamaan. Betul. Ya, ini 40 cabang olahraga yang dipertandingkan, simbol-simbolnya diperlihatkan di Stadion Mai Ding, Hanoi, Vietnam. Ya, memang tidak sebanyak tentunya kita tahu di 2019 Filipina yang lalu, di mana memang ada 56 cabang olahraga. Tapi ini juga sebagai salah satu tidak hanya pengetatan biaya, tapi juga sebagai memastikan bahwa tidak terlalu ramai lah acaranya, karena bagaimanapun juga COVID atau pandemi ini memang sudah berakhir, tapi tetap harus diwaspadai oleh seluruh negara. Ya, ada katakan tadi memang ini konteksnya adalah Vietnam ramah ya. Betul. Asia Tenggara kuat, Asia Tenggara cemerlang. Betul. Atau For the Stronger Southeast Asia, ini mungkin adalah satu spirit yang sangat menarik sekali, di mana memang tentunya tidak hanya Asia Tenggara, tentu kita tahu seluruh dunia memang sedang berusaha untuk bangkit kembali dan untuk bisa bersatu kembali, dan tentunya dengan bersatu akan menjadi lebih kuat. Dan ini mencoba diproyeksikan oleh FISGOC ya, sebagai salah satu organizing komite daripada SEA Games 2021 di Hanoi ini. Ya, inilah kita lihat bagaimana Dong Hon, yang tentunya bagaimana sebuah teknologi yang tadi kami bahas, yaitu augmented reality dan juga extended reality, nampaknya memang menjadi satu teknologi yang sudah dikemas untuk sebuah tontonan olahraga yang saat ini memang sudah mendunia, di mana-mana menggunakan teknologi luar biasa ya Bung Doni. Iya, sepertinya memang simple tapi megah gitu ya. Betul. Kita lihat tadi bagaimana sebuah tari-tarian yang ditutup dengan sebuah tayangan Welcome to Vietnam. Ini yang
menunjukkan bahwa memang Vietnam siap menjadi tuan rumah dan sebuah chapter 1 tadi yang sangat teatrikal yang bisa kita saksikan ya Bu Doni. Ya, betul. Thơm hương ngàn đóa sen hồng, loài hoa bất tử hiến dâng muôn đời. Phật đài thắm cánh hoa tươi, tình yêu hồn nước rạng ngời hoa sen.
của những ngón tay cách điệu thành những đường đua và bục vinh quang chính là thông điệp của Việt Nam gửi đến bạn bè khu vực. Thể thao thúc đẩy hợp tác và cùng phát triển, thắt chặt tình đoàn kết và yêu thương. The 31st SEA Games logo is a metaphor of stylized fingers, forming the image of races and podiums, which is Vietnam's message to friends in the region. Sports promotes cooperation and mutual development, solidarity and love. Hình ảnh bàn tay hình chữ V như một lời chào, cũng là hình ảnh cánh chim câu bay lên, cánh chim của hòa bình, khát vọng và chiến thắng. The image of a V-shaped hand symbolizes a greeting, as well as the image of a dove, a bird of peace, aspiration, and victory. Trong gia tài di sản văn hóa truyền thống của Việt Nam có sự hiện diện của tranh Đông Hồ, tranh khắc Mộc Bản, dòng tranh của những lễ hội. In the heritage of traditional culture of Vietnam, there is Dong Ho painting, a kind of woodblock carvings and paintings of festivals. Những hình ảnh khắc họa bản sắc các quốc gia Đông Nam Á qua tranh Đông Hồ chính là sự trân trọng và tôn vinh tới cộng đồng khu vực. Tất cả vì một Đông Nam Á bản sắc, gắn kết và thịnh vượng. The images depicting the identities of Southeast Asian countries through Dong Ho paintings are a way to respect and honor the traditional values of the countries in the region, all for Southeast Asia identity, cohesion, and prosperity. Kỳ lân châu Á là linh vật của SEA Games 31.
bằng thủ pháp nghệ thuật độc đáo. Hình ảnh những chú sao la qua 40 môn thi đấu thể hiện trên chất liệu văn hóa dân gian Việt Nam là sự tôn vinh những giá trị đa dạng của các nền văn hóa khu vực Đông Nam Á trong thi đấu thể thao. Sao La, the Asian unicorn, is the mascot of the 31st SEA Games. Using handcrafted materials and classic art techniques, the image of the Sao La depicts 40 sports. It also underlines the spirit of Vietnamese folklore and respect for the diverse cultural values of Southeast Asian sports. Còn là nét đẹp đậm đà đặc trưng của người phụ nữ Việt Nam, mộc mạc, giản dị, ý nhị, tinh tế mà duyên dáng. Trong các hoạt động văn hóa, ngoại giao, chính trị, chiếc nón lá cùng với tà áo dài Việt Nam đã trở nên thân thuộc với bạn bè quốc tế, giúp kết nối và thắt chặt tình hữu nghị. The conical hat symbolizes the quintessence of Vietnam's rise civilization. The hat represents the emotional strength, harmonious beauty, and love that underpins the ethos of the Vietnamese people in cultural, diplomatic, and political endeavors to connect with and reinforce solidarity and friendship.
Con đường các bạn đến với Việt Nam ngày hôm nay là con đường của sức mạnh và tinh thần ý chí trong rèn luyện và thi đấu thể thao. 31 kỳ SEA Games là 31 nhịp đi của tình đoàn kết, sự tôn trọng, hiểu biết lẫn nhau, vì sự phát triển chung của thể thao Đông Nam Á, vì một thế giới hòa bình, ổn định và phồn vinh. Today, your road to Vietnam is a historical path paved with strength, spirit, and unyielding determination in sports. Hal yang ditunggu-tunggu yaitu defile dari para atlet yang tampil dari 11 kontingen. Yang pertama adalah Brunei Darussalam. Ya, kita lihat ini bagaimana Brunei Darussalam memang salah satu negara yang belum pernah menjadi juara di SEA Games sepanjang sejarah SEA Games ya, Bung Doni. Ya betul, tapi memang kalau kita lihat Brunei sendiri tetap selalu konsisten ya dalam hal pengiriman atletnya. Mereka juga tidak pernah main-main. Tapi memang mungkin ini adalah tadi yang sempat dikatakan spirit daripada SEA Games kali ini adalah solidarity, mutual respect dan understanding. Dan saya rasa kita harus memberikan rasa solidaritas ini terhadap kontingen daripada Brunei Darussalam. Ya, yang kedua adalah kita melihat bagaimana kontingen dari Kamboja yang berada di nomor urut kedua atau keluar nomor 2 setelah Brunei Darussalam. Ya, kita lihat Kamboja juga menjadi negara yang belum pernah menjadi juara. Ini juga menjadi salah satu negara yang berkembang ya, Bu Doni. Ya, di beberapa cabang olahraga Kamboja bisa mengejar ketertinggalannya di negara-negara tetangga Asia Tenggara. Ya. Dan Kamboja ini sebenarnya hampir sama ya dengan karakter daripada Vietnam. Mereka memang mempunyai fighting spirit. Betul. Jadi banyak beberapa cabang olahraga, tidak hanya bergu atau individu. Mereka juga banyak memiliki talenta-talenta yang sebenarnya tidak bisa diremehkan dalam kurun waktu dekat ini. Betul. Dan dari informasi yang kami dapatkan memang satu kontingen hanya diperbolehkan 30 atlet ya, yang mengikuti defile. Kali kita melihat bagaimana nomor 3 adalah Indonesia. Yang akan tentunya ada pembawa bendera atlet atletik, tentunya lompat gawang Emilia Nova, 26 tahun, peraih medali perak Asian Games 2018, dan juga Emilia Nova menjadi peraih medali emas SEA Games 2019. Dirinya menjadi wanita kedua ya setelah Maria Londa yang membawa bendera di Olimpiade 2016 lalu. Ya, dan sebenarnya memang Emilia Nova sempat terkejut ya bahwa namanya akhirnya disebut sebagai flag bearer atau sebagai pembawa bendera. Dan di sini kita lihat tentunya kontingen Indonesia berbusana dengan desain yang cukup santai. Betul. Ini memperlihatkan bahwa memang beberapa kontingen Indonesia. Oh, ini menarik kalau melihat bagaimana Chief the Mission kita ya. Betul. Nah, Bapak Ferry Jekono ini justru memakai baju khas Raja Gorontalo. Ya. Di sini disebut tentunya Takowa Kiki. Dan tadi kita juga sempat katakan ya memang busananya cukup simpel, cukup sederhana. Cuman itu yang ingin coba disampaikan oleh kontingen Indonesia bahwa mereka memiliki tentunya semangat yang tetap ingin menjadi 3 terbaik. Betul. Dan kita berharap bahwa tentunya Indonesia bisa meraih hasil maksimal. Berikutnya kita lihat kontingen dari Laos. Ya, Laos juga menjadi satu negara yang belum pernah menjadi juara umum di ajang SEA Games. Sepanjang pelaksanaan SEA Games yang sudah berlangsung 30 kali, kali ini merupakan edisi ke-31. Ya, kita lihat tentunya ini menjadi satu hal yang sangat luar biasa bagi pesta olahraga Asia Tenggara. Ya, 11 negara atau anggota dari SEA Games. Kali ini Laos. Berikutnya kita akan melihat tentunya kontingen dari Malaysia yang menjadi kontingen kelima. Ya, Malaysia sudah menjadi juara 2 kali SEA Games. Tepatnya ketika mereka menjadi tuan rumah di 2001, SEA Games tahun 2001 di Kuala Lumpur. The Malaysia contingent is approaching the stage with 586 athletes competing in 39 out of 40 sports. The flag bearer dan juga menjadi juara di tahun 2017 ya, Bung. 2 kali menjadi tuan rumah, menjadi juara bertahan atau juara umum di SEA Games, 2 kali Malaysia.
Ini juga kontingennya cukup banyak. Tentunya mereka memiliki banyak cabang olahraga yang banyak mendapatkan medali emas, sama seperti halnya Indonesia ya. Ya betul, dan memang kadang terkesan seperti jadi satu paket pada saat menjadi tuan rumah juga menjadi juara umum. Tapi yang jelas Malaysia termasuk negara yang memang sering kali banyak mendulang medali emas. Ya, Myanmar menjadi kontingen ke-6 dalam defile atlet yang kita saksikan di pembukaan dari SEA Games 31 Vietnam 2021. Dan masih bernama berubah kala itu, jadi 2 kali juara di tahun 1961 dan juga di tahun 1969. Sudah cukup lama. Ya, mungkin Myanmar juga termasuk negara seperti juga Vietnam dalam hal bagaimana peningkatan prestasi ya. Olahraga mereka begitu pesat dalam berbagai cabang olahraga, Bung Tio. Betul. Ya, ini juga kita lihat betapa banyaknya atlet dari Myanmar. Dalam cabang olahraga sepak bola, Myanmar sudah tidak bisa lagi dipandang sebelah mata, Bung Doni. Iya. Kontingen Filipina, yang kita ingat bahwa Filipina menjadi juara di SEA Games 2019 lalu. Dan Filipina 2 kali menjadi juara SEA Games tahun 2005 di Manila dan juga tentunya di tahun 2019. 2 kali Filipina menjadi juara SEA Games. The contingent attends the 31st SEA Games with the 425 athletes. Ya, kita lihat memang menjadi sebuah kebanggaan bagi seorang atlet ketika membawa bendera ya. Ini menjadi satu hal yang tak akan pernah dilupakan. Apalagi kalau memang bendera negara pemain tersebut, atlet tersebut dikumandangkan pada saat perebutan medali emas. Bung Tio, kita sering sekali melihat bagaimana banyak sebuah aksi dramatis ya. Ya, Singapura kali ini menjadi negara ke-8 dalam defile atlet. Ini juga menjadi satu negara yang belum pernah menjadi juara umum dalam pelaksanaan SEA Games. Ya, tapi tentunya kita tahu kalau berbicara negara Singapura sendiri adalah negara yang sangat begitu kuat di cabang renang ya. Bahkan tidak hanya kuat di Asia Tenggara, bahkan juga Asia, dan sekarang sudah bisa paling tidak berbicara di level Olimpik. SEA Games atau Singapura sudah 3 kali menjadi tuan rumah, tapi mereka tidak berhasil menjadi juara, tepatnya di tahun 1973, kemudian di tahun 1983 dan 1993. Dan rencananya Singapura, maksud saya 4 kali, dan 2015. Kemudian rencananya tahun 2029 Singapura akan menjadi tuan rumah SEA Games. Ya, berikutnya kita akan melihat Thailand. Ini menjadi negara paling banyak menjadi juara umum sepanjang sejarah SEA Games yang sudah dilaksanakan. 13 kali, melebihi prestasi yang pernah diraih oleh kontingen Indonesia. Hanya 10 kali. Ya, kita lihat memang cukup konsisten. Thailand menjadi juara terakhir di SEA Games 2015 Singapura lalu. Ya, kontingen terbanyak yang mereka kirimkan selain tuan rumah Vietnam. Dan juga termasuk negara yang paling mungkin baik ya dalam hal prestasi olahraga di Asia Tenggara ini. Dan mereka memang meraih banyak juara umum tidak hanya karena mereka menjadi tuan rumah. Tapi hampir dari setiap cabang olahraga yang dipertandingkan mereka banyak sekali menjadi favorit. Dan jelas ini tentunya kalau kita tahu secara sejarah memang menjadi lawan terberat Indonesia dalam hal perebutan total medali emas. Ya. Berikutnya adalah negara ke-10 yaitu Timor Leste. Ini juga negara yang belum pernah menjadi juara di ajang SEA Games. Dan juga kalau kita lihat sudah banyak perkembangan, sudah banyak kemajuan di beberapa cabang olahraga yang diikuti oleh Timor Leste. Ya, ini saudara termuda tentunya ya buat rumpun Asia Tenggara. Bagaimana Timor Leste secara perlahan tapi pasti mereka sudah mulai menunjukkan bahwa mereka komit dalam hal pembinaan olahraga, dan terutama mereka ingin tentunya berbicara di dalam kancah Asia Tenggara. Bung Tio. Ya. Ini negara ke-10 yang tentunya hadir dalam defile atlet dalam pembukaan SEA Games ke-31 Vietnam tahun 2021 yang dilangsungkan di tahun 2022 ini. Dan tentunya negara terakhir nanti
kita akan menyaksikan tuan rumah Vietnam Và cuối cùng là yang đoàn thể juga thao pernah Việt satu Nam. kali menjadi Nước chủ juara nhà tham dự SEA đủ Games. 40 môn thi đấu Tepatnya với tổng ketika số mereka menjadi 951 tuan vận rumah động viên. di tahun Dẫn đầu đoàn là vận động viên bơi 2003. Nguyễn Huy Kala itu Hoàng. Hanoi dan juga Ho Chi Minh Last but not menjadi tuan least, rumah dan the Vietnam Vietnam menjadi contingent. juara tepatnya di The tanggal host 5 country hingga 13 is Desember tahun participating in 40 2003. sports Tentunya and ini filming kesempatan besar bagi mereka 951 untuk kembali athletes. meraih Leading the delegation juara umum, is kesempatan swimmer mereka untuk kedua kalinya menjadi tuan rumah dulu nih. Ya, paling nggak sampai hari ini atau jam ini kita berbicara pun mereka masih berada di puncak perebutan medali terbanyak ya, Bung Tio. Dan kalau kita lihat memang ini bukan hanya sekali lagi karena mereka menjadi tuan rumah, tapi memang begitu pesat perkembangan olahraga, pembinaan olahraga memang di negara Vietnam ini. Tidak hanya di cabang-cabang tertentu saja, tapi mereka terkenal memang sangat komit. Saya pernah membaca bahwa Vietnam ini sangat mengeluarkan banyak sekali program dan budget yang benar-benar mendukung olahraga nasional mereka. Ya, tentunya dengan maskot Saola, itu Unicorn Asia, mereka tentunya berharap pelaksanaan kali ini di tengah pandemi dan sudah mulai melandai ya. Kita berharap tidak akan naik lagi ya di SEA Games. Tentunya ini akan menjadi satu lagi. Itulah, terima kasih Anda masih setia bersama kami dalam opening ceremony SEA Games 31 Vietnam 2021. Dan saat ini bagaimana prosesi pengibaran bendera Asia Tenggara dan juga SEA Games 2021 yang tentunya dilakukan oleh beberapa atlet dari Vietnam. Salah satunya adalah Phu Tan An, salah satu andalan atlet anggar dari Vietnam. Ya, ini sebuah hal-hal yang tentunya menjadi sebuah kebanggaan bagi seorang atlet ketika mereka mampu mengibarkan bendera kebanggaan negara mereka di negara orang. Tentunya ini menjadi satu hal momen yang tidak pernah terlupakan Bung Doni sebagai seorang atlet. Ya, betul Bung Tio, dan ini tentunya menjadi sebuah prosesi yang sakral ya istilahnya. Sakral. Karena kita tahu di tengah pandemi ini yang kita tahu tertunda selama 6 bulan. Ya. Bahkan kalau kita masih ingat banyak sekali acara Tokyo Olympic misalkan tidak ada penonton sama sekali. Ya. Dan bagaimana kesiapan Vietnam ini yang bisa dibilang sangat baik. Di mana kita tahu sebenarnya Vietnam memang sudah membuka negaranya untuk turis itu dari bulan Maret. Dan akhirnya mereka berani di bulan Mei ini menyelenggarakan acara yang begitu besar. Dan tentunya sebagai atlet ini merupakan sebuah prestasi yang sangat membanggakan dan juga bersejarah, Bung Tio. Ya, dia sebagai SEA Games, pesta olahraga terbesar di Asia Tenggara dengan citra solidaritas, multikulturalisme, multi etnis, tentunya tersaji dalam sebuah opening ceremony di malam hari ini. Ya, kita akan melihat dulu pengibaran bendera ASEAN dan juga SEA Games. Xin trân trọng kính mời toàn thể quý vị đứng lên làm lễ thượng cờ. And now, ladies and gentlemen, please rise up for the flag hoisting ceremony. SEA Games feathering
Xin trân trọng cảm ơn. Thank you very much. Kính thưa quý vị, và ngay sau đây, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu và kính mời ông Chu Ngọc Anh, Ủy viên Ban chấp hành Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, đại diện cho các tỉnh, thành phố tổ chức Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31, lên phát biểu chào mừng. Now, we would like to introduce and invite His Excellency, Mr. Chu Ngọc Anh, member of the Central Committee of the Communist Party of Vietnam, Deputy Secretary of the City's Party Committee, and Chairman of Hanoi People's Committee, to give the welcoming speech. Kính thưa đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã chủ nghĩa Việt Nam. Kính thưa đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã chủ nghĩa Việt Nam. Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam. Kính thưa ngài Tan Chuan Jin, Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch Ủy ban Olympic Singapore. Kính thưa các quý vị đại biểu, đại diện các quốc gia Đông Nam Á. Thưa các quý vị đại diện cho các tổ chức thể thao khu vực Đông Nam Á, các vận động viên, huấn luyện viên, các quý khán giả của 11 quốc gia đang theo dõi lễ khai mạc Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 qua sóng truyền hình trực tiếp và đang có mặt tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình, Hà Nội. Hôm nay, thành phố Hà Nội, thủ đô của nước Cộng hòa xã chủ nghĩa Việt Nam, rất vinh dự được lựa chọn là địa điểm tổ chức lễ khai mạc Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31. Thay mặt chính quyền và nhân dân thủ đô, tôi xin gửi đến các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các bộ ngành trung ương, các vị khách quốc tế, quý vị đại biểu, lời chào trân trọng và những lời chúc tốt đẹp nhất. Xin nhiệt liệt chào mừng các vị khách quý, các đoàn thể thao, các vận động viên tham dự SEA Games 31 Việt Nam 2022 vì một Đông Nam Á mạnh mẽ hơn. Kính thưa quý vị và các bạn, hơn 1.000 năm trước, vào thế kỷ 11, năm 1010, đất Thăng Long, Đông đô Hà Nội, nay được vua Lý Thái Tổ chọn làm kinh đô của nước Đại Việt và được đặt tên là Thăng Long với mong muốn kinh đô ngày càng phồn thịnh. Như linh vật rồng thiêng bay lên, trải qua bao biến thiên của lịch sử, Thăng Long Hà Nội luôn là mảnh đất địa linh nhân kiệt, nơi hội tụ của khí hồn thiêng sông núi, tinh hoa và sức mạnh của đất nước Việt Nam, là thủ đô ngàn năm văn hiến, anh hùng, được bạn bè quốc tế tôn vinh là thành phố vì hòa bình, thủ đô của lương tri và phẩm giá con người. Cùng với sự lớn mạnh của đất nước, vị thế, tầm vóc, diện mạo của thủ đô Hà Nội đang ngày càng phát triển mạnh mẽ và mang dấu ấn của một thành phố văn hiến, văn minh, hiện đại. Hà Nội đã và đang khẳng định vai trò, vị thế và là điểm đến thân thiện, một tọa độ xanh trên bản đồ thế giới. Xanh vì môi trường cảnh quan, xanh vì sức trẻ của trí tuệ và sáng tạo, xanh của hy vọng và hòa bình, bác ái. Kính thưa quý vị và các bạn, vượt lên những khó khăn của đại dịch Covid-19, ngày hôm nay chúng ta cùng sát cánh bên nhau có mặt tại đây để thể hiện sự đoàn kết, sẻ chia, niềm động viên và cộng hưởng sức mạnh tinh thần của 11 quốc gia Đông Nam Á, một ngôi nhà chung, cùng khát vọng phồn vinh và khát khao lập nên những kỳ tích mới. Trong thời khắc quan trọng, ý nghĩa của lễ khai mạc SEA Games 31, một lần nữa, thay mặt chính quyền và nhân dân thủ đô Hà Nội, tôi xin được bày tỏ tấm lòng trọng thị và nồng nhiệt chào đón các quý vị, các bạn
đã có mặt trên mảnh đất Thăng Long, Hà Nội yêu dấu. Xin chúc các vận động viên, các trọng tài SEA Games 31 với tinh thần thể thao và đạt được những thành tích cao nhất. Chúc các đoàn thể thao có một kỳ đại hội ý nghĩa, thành công. Chúc toàn thể quý vị và các bạn có những trải nghiệm thú vị và dấu ấn rất tốt đẹp về thủ đô Hà Nội. Chúc Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 thành công tốt đẹp. Xin trân trọng cảm ơn. Xin trân trọng cảm ơn ông Chu Ngọc Anh. Thank you very much, Mr. Chu Ngọc Anh. Kính thưa quý vị, sau đây chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu và kính mời ông Nguyễn Văn Hùng, Ủy viên Ban chấp hành Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Chủ tịch Liên đoàn Thể thao Đông Nam Á, Chủ tịch Ủy ban Olympic Việt Nam, trưởng ban tổ chức SEA Games 31 lên phát biểu chào mừng. And now we would like to welcome and invite on the stage His Excellency Mr. Nguyễn Văn Hùng, a member of the Central Committee of the Communist Party of Vietnam, Minister of Culture, Sports and Tourism, President of Southeast Asian Sports Federation, President of Vietnam's Olympic Committee, and President of the Organizing Committee of the 30th SEA Games to say a few words of welcome. Kính thưa đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Kính thưa đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam. Kính thưa ngài Tan Chu Sinh, Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch Olympic Singapore. Kính thưa các vị khách quốc tế, các vị đại biểu, quý khách cùng toàn thể nhân dân. Trong bầu không khí sôi động, thắm tình đoàn kết hữu nghị, chúng ta hân hoan họp mặt tại thủ đô Hà Nội, trái tim của cả nước Việt Nam tươi đẹp, để tổ chức Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31. Ban tổ chức đại hội rất vinh dự và phấn khởi được đón và xin nhiệt liệt chào mừng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng và Nhà nước Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các vị khách quốc tế, các quý vị đại biểu, các cơ quan truyền thông quốc tế và trong nước, cùng với hơn 10.000 vận động viên, huấn luyện viên, trọng tài đã về dự đại hội. Xin được kính chúc các vị đại biểu, các đồng chí lãnh đạo cùng toàn thể nhân dân sức khỏe, hạnh phúc. Chúc đại hội của chúng ta thành công tốt đẹp. Kính thưa các đồng chí lãnh đạo, thưa các quý vị, theo dòng lịch sử, cách đây 64 năm về trước, sau thành công của Đại hội Thể thao châu Á lần thứ 3 được tổ chức tại Tokyo, Nhật Bản, các nhà lãnh đạo các quốc gia Đông Nam Á đã thống nhất thành lập tổ chức thể thao của khu vực. Năm 1977, Đại hội Thể thao Đông Nam Á chính thức được định danh với tên gọi SEA Games và tổ chức luân phiên 2 năm một lần tại các quốc gia thành viên. Theo đó, thể thao Đông Nam Á đã đi qua 30 kỳ SEA Games, mang đậm dấu ấn của sự phát triển. Cùng với tinh thần thể thao cao thượng và trong sáng, cộng đồng các quốc gia Đông Nam Á đã luôn phát huy sức mạnh của mình để vì hòa bình, ổn định và phát triển. Tinh thần đoàn kết hữu nghị, năng động sáng tạo, ứng phó linh hoạt trước những thách thức khó khăn đã tạo ra một đặc trưng cơ bản trong quá trình hình thành phát triển của khối. Đặc biệt, trong bối cảnh đại dịch Covid đang tác động nặng nề đến tình hình kinh tế xã hội của mỗi quốc gia, thì đặc trưng nổi trội đó lại được phát huy một cách mạnh mẽ. Chúng ta đã kiểm soát, đẩy lùi dịch bệnh để tiến tới tổ chức SEA Games 31. Dẫu còn có những khó khăn nhất định, nhưng công tác chuẩn bị cho SEA Games 31 đã được hoàn tất. Tất cả đều đã sẵn sàng cho một kỳ đại hội an toàn và thành công. Nhân dân Việt Nam nói riêng, nhân dân các nước Đông Nam Á nói chung, bạn bè quốc tế đang rất hào hứng để chào đón các cuộc tranh tài hấp dẫn đã, đang và sẽ được diễn ra của gần 5.000 vận động viên với 40 thi đấu, 525 bộ huân chương sẽ được trao tại đại hội lần này. Kính thưa các quý vị, lần thứ 2, Việt Nam vinh dự được làm nước chủ nhà Đại hội Thể thao Đông Nam Á. Ban tổ chức đại hội đã trình Liên đoàn Thể thao Đông Nam Á các quốc gia thành viên để lựa chọn các môn thi đấu hướng tới Đại hội Thể thao châu Á và Olympic quốc tế, với mong muốn không chỉ dừng lại sân chơi trong khu vực mà
từ đó đã lựa chọn các bộ môn thể thao. Đối với nước chủ nhà, chúng ta đã không lựa chọn các bộ môn thể thao có lợi thế của nước Việt Nam để thể hiện sự công bằng, ý chí khát vọng của khu vực Đông Nam Á chúng ta. Đại hội thể thao lần này là dịp để phát huy những đặc trưng của các quốc gia Đông Nam Á, là để tỏa sáng những giá trị của con người, những điểm tương đồng gần gũi về văn hóa của các quốc gia thành viên, đến những cảnh vật tươi đẹp, những loài hoa ngát hương, những cánh đồng lúa trải rộng thẳng cánh cò bay, được chở che bởi những lũy tre xanh ngát mềm mại nhưng mạnh mẽ. Từ trăm con suối đã tìm về để chung một dòng sông vươn ra biển lớn. Đại hội còn là nơi để chúng ta cùng nhau thổi bùng lên một ngọn lửa khát khao, niềm tin chiến thắng, nhằm xác lập những kỳ tích mới, những kỷ lục mới của thể thao khu vực, những thành tích nổi bật, những tấm huân chương cao quý sẽ được trao đại hội, nơi mà ánh sáng niềm tin và sức mạnh của con người đã được xây dựng trên nền tảng đoàn kết, hòa bình, hữu nghị, hợp tác cùng phát triển. Nào, mình cùng chạm vào vinh quang, cùng bầu trời Việt Nam tỏa sáng, con tim đuôi chân sẵn sàng. Ca từ bài hát Hãy tỏa sáng, bài ca chính thức của đại hội đang thúc giục chúng ta. Hy vọng sẽ có nhiều đoàn thể thao, nhiều vận động viên sẽ bước lên vùng vinh quang, mang hình ảnh Tổ quốc thân yêu của mình để cùng nhau tỏa sáng trên bầu trời đất Việt. Xin được trân trọng cảm ơn sự quan tâm lãnh đạo của Đảng, Nhà nước Việt Nam về đại hội. Xin được chân thành cảm ơn các quốc gia thành viên đã ủng hộ nhiệt tình tham gia đại hội. Xin cảm ơn các cơ quan tổ chức, các nhà tài trợ, các cơ quan truyền thông trong và ngoài nước đã hướng về đại hội với một thông điệp vì Đông Nam Á mạnh mẽ hơn của đại hội sẽ tạo ra cho chúng ta những ấn tượng sâu sắc, những kỷ niệm đẹp đẽ về một kỳ đại hội thành công. Cuối cùng, chúng tôi xin được kính chúc các vị lãnh đạo, các quý vị đại biểu cùng toàn thể nhân dân sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Xin trân trọng cảm ơn. Xin trân trọng cảm ơn ông Nguyễn Văn Hùng. Thank you, Mr. Nguyễn Văn Hùng. Kính thưa quý vị, sau đây chúng tôi xin được trân trọng kính mời đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam lên tuyên bố khai mạc Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 tại Việt Nam. And now, please welcome His Excellency, Mr. Nguyễn Xuân Phúc, Member of the Politburo, President of the Socialist Republic of Vietnam, to declare the opening of the 31st SEA Games in Vietnam. Thưa quý vị và các bạn, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam, tôi trân trọng cảm ơn quý vị đã đến dự lễ khai mạc Đại hội Thể thao các nước Đông Nam Á lần thứ 31 được tổ chức tại thủ đô Hà Nội, Việt Nam. Tôi xin tuyên bố khai mạc đại hội, chúc đại hội của chúng ta thành công tốt đẹp. Xin trân trọng cảm ơn. Xin trân trọng cảm ơn Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc. Thank you, President Nguyễn Xuân Phúc. Đó là phần tuyên thệ thể hiện tính trung thực, công bằng và chính xác của tinh thần thể thao. You are witnessing an important part of the games. The oath expresses the honest, fair, and inclusive spirit of sportsmanship. Đang có mặt ở bục danh dự là vận động viên Vũ Thành An và trọng tài Phan Thị Ngọc Linh. And now at the podium is athlete Vũ Thành An and referee Phan Thị Ngọc Linh. Tôi, Vũ Thành An,
vận động viên môn đấu kiếm, đội tuyển quốc gia Việt Nam, đại diện các vận động viên tham dự SEA Games 31 xin hứa tuyệt đối tuân thủ các quy định, nội quy của đại hội, tham dự thi đấu với tinh thần trung thực, cao thượng, vì vinh quang thể thao, vì danh dự của chúng tôi. Xin hứa, xin hứa, xin hứa. Xin cảm ơn vận động viên Vũ Thành An. Xin mời trọng tài Phan Thị Ngọc Linh lên tuyên thệ. Thank you, athlete Vũ Thành An. And now, to take the oath, referee Phan Thị Ngọc Linh. Tôi, Phan Thị Ngọc Linh, trọng tài quốc tế môn mui, xin đại diện cho toàn thể trọng tài đang làm nhiệm vụ tại SEA Games 31, xin tuyên thệ điều hành các trận đấu một cách công bằng, chính xác, vô tư, tôn trọng và tuân thủ các quy định và điều lệ của đại hội trên tinh thần thể thao trung thực và cao thượng. Xin thề, xin thề, xin thề. Xin trân trọng cảm ơn vận động viên Vũ Thành An và trọng tài Phan Thị Ngọc Linh. Thank you very much, athlete Vũ Thành An and referee Phan Thị Ngọc Linh. Kính thưa quý vị, ánh sáng của niềm tin và khát vọng cùng với sự cộng hưởng trong một khối thống nhất tại ngôi nhà chung Đông Nam Á chính là những vận hội mới trong thời đại mới. Một Đông Nam Á chung dòng chảy hữu nghị và hợp tác là sức mạnh không thể lay chuyển. Một Đông Nam Á hòa bình và thịnh vượng. The light of beliefs and aspirations resonates in a unified common house of Southeast Asia, which brings new opportunities in the new area. Southeast Asia, with a common flow of friendship and cooperation, is a great driving force towards a peaceful and prosperous community. Chân trời mới và ánh dương bừng sáng đang chờ đón 11 quốc gia Đông Nam Á cùng chung một dòng chảy. New horizons and bright sunshine awaits 11 Southeast Asian countries. We share the same waters. Ngay sau đây, xin mời quý vị cùng thưởng thức tiết mục chung một dòng chảy Đông Nam Á. Ya, pemirsa, setelah kita tadi melihat bagaimana pidato pembukaan, kemudian deklarasi pembukaan dari SEA Games 31 Vietnam 2021, dan terakhir adalah pengambilan janji atlet dari Phu Tan An, atlet Anggaren Vietnam, dan juga janji wasit dari Pantai Ngepim. Sebentar lagi kita akan melihat bagaimana prosesi dari pencahayaan obor SEA Games 2021.
Ya, pemirsa, kalau kita saksikan bagaimana saat ini tentunya ini menjadi satu hal yang ditunggu-tunggu ya, dari dalam sebuah event multi-event yang diselenggarakan dari mulai Olimpiade, Asian Games, kemudian hingga SEA Games tentunya bagaimana penyalaan obor atau api dari sebuah semangat dari kebersamaan olahraga di Asia Tenggara ini akan menjadi sebuah tontonan yang ditunggu-tunggu. Ya betul, kalau memang kita lihat di segmen pertama atau chapter pertama kedua biasanya lebih memperlihatkan justru kearifan lokal tadi saya bilang ya. Istilahnya memang gimana kultur daripada pihak penyelenggara daripada acara SEA Games ini. Tapi kalau kita berbicara tentunya penyalaan obor adalah memang menjadi syarat mutlak ya. Dimana di sini adalah justru ini momen dimana memang berarti SEA Games 2021 Hanoi ini resmi dimulai. Dan ini akan juga menjadi lebih menarik lagi karena biasanya yang akan membawa obor dan juga yang akan juga membawa obor ini untuk dilanjutkan biasanya akan dibawakan oleh atlet-atlet yang bisa dibilang berprestasi buat negara tersebut. Ya, dan salah satunya kalau kita lihat tadi janji atlet juga dibawakan oleh seorang atlet yang sangat berprestasi yaitu Vu Tan An. Dan juga akan melihat nanti kita menunggu ya di mana lagu biasanya atau theme song ini juga ditunggu-tunggu oleh seluruh masyarakat, seluruh atlet yang akan bertanding. Bagaimana lagu tersebut ini akan menjadi sangat menarik karena biasanya lagu itu akan selalu muncul ketika sebelum siaran dilangsungkan ya. Iya betul, dan pasti akan terus diputar. Betul. Dan tentunya kalau bisa kami informasikan, Vietnam menurunkan hampir 1.000 atlet atau tepatnya 965 atlet. Yang kedua adalah Thailand dengan 888 atlet. Kemudian kita lihat bahwa Filipina menjadi kontingen terbesar ketiga dengan 656 atlet. Diikuti oleh Malaysia dengan 612 atlet. Indonesia masih di bawah Kamboja 550, sedangkan Indonesia 499 atlet. Ya. Dan kemudian kita lihat Laos 363 atlet, sedangkan yang paling sedikit adalah Timor Leste 69 atlet dan Brunei Darussalam hanya menurunkan 24 atlet. Ini tentunya terlihat ketergantungan akan bagaimana pembinaan olahraga yang dilakukan di masing-masing negara ya. Ya walaupun kita tidak bisa mengatakan dengan hanya mengirimkan 490 atlet. Ya. Jadi kita lihat dulu bagaimana perjalanan api atau obor SEA Games 31 Vietnam hingga menuju ke Stadion Midin dari Hanoi, Vietnam saat lagi. Đến lễ đài, thắp lên ngọn lửa thiêng của SEA Games là những đại diện tiêu biểu của thể thao Việt Nam. Reaching the podium and lighting the SEA Games flame are the legendary athletes of Vietnam. Cựu vận động viên điền kinh Nguyễn Thị Tính, 3 huy chương vàng SEA Games 2003, lập thành tích kỷ lục 51 giây 83 ở cự ly 400m. Ya, inilah atlet yang membawa api atau torch yaitu Ngoc Thilan, atlet legendaris dari Vietnam, cabang olahraga atletik. Ini tentunya kebanggaan luar biasa, Bung Doni dan juga pemirsa. Cựu vận động viên cử tạ Trần Lê Quốc Toàn, huy chương đồng Olympic 2012 tại London hạng cân 56 kg. Yang tentunya akan Cựu vận động viên karate do Lê Bích Phương, dibawa huy chương untuk vàng tại menyalakan ASEAN selama 2010 hạng cân berlangsungnya 55 kg. SEA Games 31 Vietnam 2021 yang berlangsung mulai hari ini tanggal 12 Maret 2022 hingga tanggal 23 Maret nanti. Api ini bisa dikatakan menjadi satu simbol ya. Tentunya yang akan memberikan sebuah semangat bagi para atlet untuk terus bertanding dan juga berusaha untuk yang terbaik. Dan seperti tadi boleh dikatakan ini atlet-atlet yang bisa dikatakan memberikan prestasi sepanjang sejarah bagi Vietnam. Ya, dan ini tidak sembarangan ya. Tidak sembarangan. Tentunya tadi memang torch diberikan. Tentunya tadi kita lihat ada weightlifter ya, pengangkat besi Long Quang Antoine, pemenang medali perak di 2008 Olympics. Juga ada pengangkat besi yang sama Tran Lee Quoc Truan sebagai pemenang medali perunggu di 2021.
atlet Wushu juga ada tadi Nguyen Thuy Hin ya sebagai pemenang medali emas di SEA Games 2001 dan terakhir adalah perenang Nguyen Thian Vinh sebagai pemenang daripada 2015 SEA Games. Former athlete Chen Hiu-ngen, silver medal in Taekwondo in the 2000 Sydney Olympics, bronze medal at the ASEAN 1989. Ya, kita lihat estafet diberikan untuk sudah 8 atlet kali ini dari Vietnam. Vận động viên Quách Thị Lan đạt huy chương bạc ASEAN 2014 và huy chương vàng ASEAN 2018. Ini adalah Quách Thị Lan. Ya, atlet atletik ya, yang akan menyalakan langsung di mana sebuah simbol dari obor SEA Games 2021 yang akan menyala hingga tanggal 23 Mei 2022. Ya, 12 hingga 23 Mei 2022. Dan kita lihat inilah menjadi satu simbol yang tentunya akan menyala. Kita melihat ini, Bung Doni dan juga pemirsa, sebuah cara yang berbeda ya. Cara yang sangat menarik setiap negara, setiap pelaksanaan multi-event. Bagaimana cara menyalakan obor ini yang sangat menarik. Dulu kita pernah juga lihat dengan melempar panah dan lain-lain ya. Ya, inilah secara simbolis tentunya kita lihat SEA Games 2021 dimulai. Dan inilah lagu Let's Shine yang menjadi lagu theme song atau dikatakan lagu yang akan menjadi kebanggaan bagi SEA Games 31 Vietnam 2022. Hãy cùng giơ điện thoại và bật đèn flash. Please put up your smartphones and turn on the flashlight. Đêm nay tôi bước tới đỉnh cao, vươn xa hơn hướng tới bầu trời. Sao để lại nhọc nhằn gian lao, nào mình cùng chạm vào vinh quang, cùng bầu trời Việt Nam tỏa sáng, con tim đôi chân sẵn sàng. Bầu trời Việt Nam vẫn sáng như tên reo vang, nào mình cùng nhau chiến thắng trước những gian nan. Niềm đam mê đang thét gào, niềm vinh quang đang đón chào. Nào mình cùng nhau chiến thắng, bước tới vinh quang. Nào mình cùng nhau tỏa sáng, nước mắt hân hoan. Bầu trời Việt Nam sáng tươi, hòa mình cùng với thế giới. Let's shine. Let's shine. Ta bên nhau ấm áp bạn hiền, trao yêu thương ánh mắt nụ cười tươi, dạng ngời tình bạn muôn nơi. Nào mình cùng chạm vào vinh quang, cùng bầu trời Việt Nam tỏa sáng, con tim
đôi chân sẵn sàng. Together stronger Southeast Asia. Together we will fight until the end. Tomorrow is so bright for everyone who will try. Together hand in hand we're running right. Together we aim high to the finish line. Tomorrow is so bright for everyone who will try. Let's shine. Vươn xa tới những đỉnh cao, lưu danh mãi với những vì sao sáng ngời. Nào cùng nhau tỏa sáng. Cùng nhau chiến thắng trước những gian nan. Niềm đam mê đang hét lớn, niềm vinh quang đang đón chào. Nhau chiến thắng bước tới vinh quang, nào mình cùng nhau tỏa sáng, nước mắt hân hoan, bầu trời Việt Nam sáng tươi. Hòa mình cùng với thế giới, let's shine. Let's shine. Let's Ya, pemirsa, baru saja kita dengarkan lagu atau theme song dari SEA Games 31 Vietnam 2021, Let's Shine, untuk Asia Tenggara yang lebih kuat. Kami akan segera kembali kepada Anda saat lagi.